Kính chào quý khách hàng. Hôm nay, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ nước ATS xin được giới thiệu phần mềm Quy Cộng của Nano H2O dùng để thiết kế hệ thống RO. Để tải phần mềm Quy Cộng, quý khách có thể truy cập nhanh vào đường link đã được đặt sẵn trong phần mô tả của video. Đường link này cũng được chèn trực tiếp trong bài viết hướng dẫn mà ATS đã cung cấp. Sau khi mở trang, kéo xuống một bước 1, tải xuống phần mềm. Tại đây, chúng tôi đã đặt sẵn đường link dẫn đến trang chính thức của Nano H2O. Chỉ cần nhấn vào đường link này, quý khách sẽ được chuyển trực tiếp đến trang tải phần mềm Quy Cộng để tải về phiên bản mới nhất. Sau khi tải xuống thành công, quý khách hàng có thể tiếp tục thực hiện các bước cài đặt theo hướng dẫn chi tiết ngay bên dưới. Đây là giao diện chính của phần mềm Quy Cộng. Góc bên trái là phần điền thông tin dự án, trong đó gồm tên dự án, trường hợp thiết kế, khách hàng, tên người thiết kế, ngày thực hiện. Mục này sẽ tự động cập nhật. Tiếp theo là một feed source để chọn nguồn nước cấp vào hệ thống RO và water raw file để nhập các chỉ tiêu của nguồn nước đó. Bên dưới là ô điền thông tin nhiệt độ và pH của nguồn nước cấp vào. Kế tiếp là phần flow rate, lưu lượng thiết kế. Trong phần này sẽ bao gồm 3 mục chính. System, thể hiện tổng quan thông tin hệ thống khi sử dụng 2 bus. Bus 1, thông tin của bus 1, tức là cấp RO thứ nhất. Bus 2, thông tin của bus 2, tức là cấp RO thứ hai. Mỗi mục bao gồm các thông tin: lưu lượng nước cấp vào, lưu lượng nước thành phẩm, lưu lượng dòng đậm đặc, tỷ lệ thu hồi, thông lượng thấm qua màng trung bình. Trong 4 mục Feed, Permit, Concentrate và Recovery, quý khách chỉ được chọn 2 trong 4 mục. Những mục còn lại sẽ được phần mềm tính toán. Phía dưới cùng là chọn ngôn ngữ và chọn đơn vị tính. Trên thanh công cụ, chúng ta sẽ có một file dùng để mở dự án đã thực hiện hoặc lưu lại dự án. Mục Design dùng để nhập các thông tin dự án như đã nêu. Mục Design Tool chứa các công cụ hỗ trợ thiết kế. Chemical Dosing dùng để điều chỉnh pH. Recirculation sẽ cho phép tuần hoàn dòng đậm đặc hoặc dòng thành phẩm. Permit Split dùng trong trường hợp lấy riêng một phần nước thành phẩm. Blending dùng để pha dòng nước cấp vào dòng thành phẩm. Boost Pressure là bổ sung bơm tăng áp vào giữa các stack của RO. Back Pressure dùng để thêm van back pressure vào dòng thành phẩm. Energy Recovery dùng để bổ sung thiết bị thu hồi năng lượng dùng cho nguồn nước nhiễm mặn hoặc nước biển, bao gồm 2 lựa chọn: Isobaric ERD và Turbocharger. Tiếp theo, mục Edit dùng để chỉnh sửa hoặc thêm các dữ liệu ion và màng RO. Mục cuối cùng là Properties dùng để tải tài liệu kỹ thuật của từng model màng, hướng dẫn thiết kế và trang chủ của phần mềm. Phần bên dưới để thao tác thiết kế cấu hình RO. Chúng ta sẽ thực hành thiết kế một cấu hình RO hoàn chỉnh. Các dữ liệu cần thiết để thiết kế RO gồm có nguồn nước cấp vào, TDS hoặc các chỉ tiêu ion của nguồn nước, nhiệt độ của nguồn nước, pH, lưu lượng cấp vào hoặc lưu lượng thành phẩm. Ví dụ, chúng ta có mẫu nước như sau. Chúng ta bắt đầu điền thông tin vào phần mềm Quy Cộng. Tên dự án, trường hợp thiết kế, tên khách hàng và tên người thiết kế. Tiếp theo đến một feed source. Trong mục này gồm có water source là nguồn nước cấp vào. Tại đây có nhiều loại nguồn nước khác nhau. Trong trường hợp này, chúng ta sẽ chọn well water có SDI nhỏ hơn 3. Flow loss là phần trăm lưu lượng giảm theo năm. Source passes increase là phần trăm lượng ion đi qua màng tăng theo năm, nghĩa là độ cử ion của màng sẽ bị giảm qua mỗi năm.
Hai thông số trên sẽ được phần mềm lựa chọn dựa trên nguồn nước cấp vào. Mềm RainEdge dùng để tính toán hiệu suất của màn RO sau một thời gian sử dụng. Flow Factor là lưu lượng thực tế sau khi trừ đi độ giảm lưu lượng theo từng năm. Ví dụ, sau 3 năm thì lưu lượng thực tế sẽ là 80% so với lưu lượng ban đầu. Safety Factor là hệ số an toàn. Sau khi nhập xong, quý khách chọn Save. Tại mục Water Profile, quý khách có thể lựa chọn mẫu nước có sẵn. Ngoài ra, quý khách có thể thực hiện theo các bước sau để tạo mẫu nước mới. Vào Manage, điền tên và giá trị TDS. Trong mục Option, mình sẽ để nguyên mặc định NaCl. Riêng nếu quý khách tạo mẫu nước mới thì mình sẽ chọn Seawater. Sau đó nhấn Add. Nếu quý khách có đầy đủ các chỉ tiêu ion như bản dưới thì nên điền vào để tăng độ chính xác khi thiết kế cấu hình RO. Quý khách click vào mục Select Water Type để chọn lại mẫu nước mới tạo. Tiếp theo, quý khách nhập giá trị nhiệt độ và pH. Hai giá trị này ảnh hưởng đến khả năng khử ion của màng. Ở mục Flow Rate, quý khách điền vào dòng thành phẩm 30 m/h và tỷ lệ thu hồi 75% theo đề bài. Để đạt tỷ lệ thu hồi cao, chúng ta sẽ thiết kế cấu hình RO Haystack và sử dụng vỏ chứa nhiều màng. Chúng ta chọn màng BW400FRG2. Để tính toán chính xác số lượng màng, chúng ta cần xác định thông lượng thấm phù hợp với chất lượng nước. Quý khách sẽ vào mục Properties, chọn Guideline. Sau đó sẽ xuất hiện hướng dẫn chọn thông lượng thấm từ nhà sản xuất. Dựa vào đây, quý khách có thể thấy dòng System Average Plus là thông lượng thấm trung bình có đơn vị là LMH, nghĩa là lít trên mét vuông trên giờ. Đơn vị này thể hiện lưu lượng nước thành phẩm lít trên giờ đi qua 1 mét vuông diện tích hiệu dụng của màng RO. Tùy thuộc vào nguồn nước mà thông lượng thấm qua màng sẽ khác nhau. Ở đây, chúng ta sẽ chọn Well Water với thông lượng thấm là 27 lmh. Ta có màng RO model BW400FRG2 có diện tích hiệu dụng là 37 m². Công thức tính như sau. Số lượng màng cần thiết sẽ bằng lưu lượng nước thành phẩm chia cho thông lượng thấm qua màng nhân cho diện tích hiệu dụng của màng, nghĩa là 30 nhân với 1000 chia cho 27 nhân với 37. Vậy số lượng màng cần là 30. Chọn vỏ 5, chúng ta sẽ có 6 vỏ chứa 5 màng, cấu hình 4, 2. Quý khách bấm Calculate để tính toán ra kết quả. Vào mục Design Detail để xem kết quả chi tiết. Quý khách có thể xuất PDF tại mục Export PDF. Chúng ta vừa hoàn thành xong các bước cơ bản để thiết kế cấu hình RO. Tuy nhiên, đây chỉ là một ví dụ cơ bản để thấy các chức năng của phần mềm. Tùy theo nguồn nước và các yếu tố khác, có thể lựa chọn thông lượng nhỏ hơn bản guideline. Do đó, chúng tôi đề xuất nên gửi các file quy cộng cho chúng tôi kiểm tra nhằm đảm bảo tính chính xác của thiết kế. Cảm ơn quý khách đã theo dõi. Nếu quý khách có nhu cầu thiết kế hệ thống RO hoặc muốn hiểu rõ hơn về phần mềm quy cộng, hãy liên hệ với công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ nước ATS.